Chào mừng các bạn đến với kênh review phim Em là I Love You. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến với phần 2 của bộ phim Thế thân thiên kim nhé. Trước đó ở phần 1 lão già Thẩm Thần Khải đã chơi ngu lấy tiếng, hại người không thành lại thành ra hại mình. Kết quả là tự biến bản thân làm bệ đỡ giúp Thịnh Miên được các cổ đông công nhận năng lực. Còn bản thân lão thì bị ăn chửi như con, phải hứa với các cổ đông sẽ điều tra đầu đuôi ngọn ngành rồi cho họ một câu trả lời thích đáng thì lão mới được tạm tha. Tuy nói là vậy, nhưng khi Thẩm Thần Khải cùng Thịnh Miên tới gặp trưởng thiết kế, lão ta lại không thèm chất vấn mà trực tiếp đổ hết tội cho người thiết kế. Thịnh Miên không tin một người đã lên được tới vị trí trưởng thiết kế rồi lại có thể mắc một lỗi sơ đẳng như vậy. Lo sợ bị lộ tẩy bản thân là người đứng sau chỉ thị, Thẩm Thần Khải vội vã buộc tội trưởng thiết kế có phải là gián điệp của công ty đối thủ cài vào. Hiểu được ý tứ trong lời nói của Thẩm Thần Khải, trưởng thiết kế biết nếu không làm theo lời của lão ta thì sẽ không còn đường lui, đành phải nhận hết lỗi lầm về mình và tự đi từ chức. Sau khi thành công gán hết tội cho trưởng thiết kế, Thẩm Thần Khải lại buộc Thịnh Miên phải chịu toàn bộ trách nhiệm sửa lại bản thiết kế, còn bản thân lão thì ngồi ngư ông đắc lợi. Trước một vấn đề cấp bách như vậy, Thịnh Miên cần thêm 2 nhà thiết kế cùng tham gia phụ trách thì mới theo kịp dự án. Nhưng giám đốc thiết kế lại là người dưới trướng làm việc theo chỉ định của Thẩm Thần Khải. Trước sự nhờ cậy của Thịnh Miên, cô ta lấy cớ phải thiết kế bộ sưu tập mùa thu sắp tới cần giữ lại những người có kinh nghiệm, chỉ giao cho Thịnh Miên những thực tập sinh còn chưa tốt nghiệp. Mà những người này căn bản không ai có đủ năng lực để phụ trách thiết kế món trang sức cao cấp đợt này. Nhận thấy cô ta không muốn cho mượn người, Thịnh Miên đành phải tự mình nghĩ cách khác. Trưởng thiết kế rời đi cũng không để lại quá trình thiết kế, dự án rối mù như vậy cũng không có nhà thiết kế có tiếng nào chịu nhận. Thịnh Miên dù theo học mỹ thuật, nhưng nó không giống với thiết kế trang sức, một mình cô chỉ có thể vừa dò dẫm vừa chỉnh sửa, căn bản khó mà hoàn thành được bản thiết kế. Nhưng Tịch Hạc Niên biết cô cũng từng vẽ bản thiết kế, anh tin tưởng giao cho cô phụ trách dự án, nếu cô có thể hoàn thành, anh sẽ lập tức giúp bà cô chữa bệnh. Vì vậy dù chỉ có một mình, nhưng Thịnh Miên vẫn không quản ngày đêm miệt mài chỉnh sửa bản thiết kế. Chỉ trong thời gian ngắn, Thịnh Miên đã biến một bản thiết kế lỗi thành một bản thiết kế hoàn thiện. Sau khi Tịch Hạc Niên nhờ một nhà thiết kế chính của một thương hiệu xa xỉ có tiếng kiểm tra qua, biết được bản thiết kế của Thịnh Miên đã làm rất tốt, hai người yên tâm cho vào xưởng sản xuất. Khác với đám người trong công ty, nhờ sự giúp đỡ của Thịnh Miên mà toàn bộ công nhân ở xưởng sản xuất đều không bị mất việc. Đã vậy lại còn được cô tăng lương làm thêm lên gấp 3, vậy nên họ đều đồng lòng cùng cô đẩy nhanh quá trình sản xuất nhưng vẫn phải đảm bảo chất lượng. Bên cạnh đó, ca phẫu thuật của bà ngoại Du Du cũng tiến hành thành công. Lúc này Du Du mới nhận ra, con người Tịch Hạc Niên tuy bên ngoài lạnh lùng khó ưa, hành động dứt khoát vô tình, nhưng lại là người nói lời giữ lời, càng đến gần anh càng thấy anh cũng là con người vô cùng ấm áp, chân thành. Trải qua những ngày sớm tối làm việc bên nhau, Tịch Hạc Niên dường như cũng không phân biệt nổi, mình là đang rung động với cô gái tên Du Du, hay chỉ vì cô ấy có khuôn mặt giống với Thịnh Miên mà bất giác đối xử tốt với cô ấy. Trong khi hai người đang dần có thiện cảm với đối phương, họ lại không biết rằng nguy hiểm đang tới cận kề. Du Du luôn sống trong thân phận Thịnh Miên mà không hề biết rằng người bạn thân của mình, Lạc Ngôn, cũng đã vào tập đoàn Minh Hà làm việc. Một thời gian dài không liên lạc được với Du Du, cô ấy đã lo lắng mà tìm kiếm tung tích của cô không ngừng nghỉ. Nhưng cũng chính sự xuất hiện của người bạn thân này lại là nguy cơ đẩy Du Du vào bờ vực nguy hiểm. Sau khi nhìn thấy bản thiết kế hoàn thiện của Thịnh Miên được chuyển về bộ phận thiết kế, Lạc Ngôn đã nhận ra vị giám đốc thiết kế mới này lại có ký hiệu tránh bị đạo nhái y hệt với ký hiệu mà người bạn Du Du của mình vẫn luôn dùng. Điều này vô tình bị Thẩm Tịnh Văn nghe thấy được, liền cho người bí mật đi lấy bản thiết kế của Du Du ở trường. Nhận thấy trong bản thiết kế của Thịnh Miên và Hứa Tân Du, từ nét vẽ tới ký hiệu chống hàng nhái của hai người đều giống hệt nhau, ngay cả khuôn mặt của hai người cũng giống như từ một khuôn đúc ra. Bà ta biết đây chính là manh mối quan trọng để có thể lật tẩy thân phận giả mạo của Thịnh Miên, liền hẹn Thịnh Miên về nhà ngay tối hôm đó. Rồi lấy cớ rằng tập đoàn Minh Hà sắp tổ chức một cuộc thi thiết kế, bà ta nhờ Thịnh Miên lấy danh nghĩa cá nhân để mời vị giáo sư của cô ở bên Mỹ về tham dự. Thịnh Miên vốn định tìm cớ thoái thác, nhưng dưới ánh mắt tự tin của Tịch Hạc Niên, cô đã nhanh chóng vui vẻ đồng ý lời nhờ cậy của bà ta. Tới lúc này Thịnh Miên vẫn cho rằng sự việc lần này chỉ là trùng hợp. Sự ngây thơ tin người của cô khiến Tịch Hạc Niên vô cùng không hài lòng. Một lần nữa phải nhắc nhở cho cô hiểu, một số người có tham vọng thể hiện rõ trên mặt, nhưng cũng có một số người, bề ngoài nhìn thì có vẻ vô hại, nhưng lại giỏi nhất là mượn reo rớt người. Cũng nhờ sự sơ suất lần này của đám người Thẩm Thần Khải, Tịch Hạc Niên đã rất nhanh thu thập được bằng chứng người phụ trách phòng dự án tên Lưu Thiên, cũng là người dưới trướng của Thẩm Thần Khải, đã lợi dụng danh nghĩa Minh Hà để vụ lợi, chỉ riêng năm ngoái hắn đã bòn rút 350 triệu đô la. Nhưng trước mắt vẫn chưa có bằng chứng Thẩm Thần Khải là chủ mưu phía sau, Tịch Hạc Niên chỉ có thể trông cậy Thịnh Miên âm thầm tìm cách cho lão chủ tịch xem đống tài liệu này. Trước sự báo đời của đám thuộc hạ,
Thẩm Thần Khải tức đến không nói nên lời. Nhân lúc phía Tịch Hạc Niên còn chưa nắm được chứng cứ phạm tội của mình, Thẩm Thần Khải đã dùng sự an toàn của vợ con Lưu Thiên mà ép hắn phải thay lão ta trừ khử Thịnh Miên. Vì vậy Lưu Thiên đã tìm cách dụ Thịnh Miên tới hẻm vắng, nhân lúc cô không để ý mà bắt cô đi. Sau khi túm được Thịnh Miên, Lưu Thiên nhanh chóng muốn mang Thịnh Miên đi thủ tiêu. May mắn là Thịnh Miên vẫn luôn mang theo đồ phòng thân bên mình nên cô đã tự cởi được trói. Sau đó cô đã nhanh chóng nhắn tin báo vị trí của mình cho Tịch Hạc Niên biết. Rồi nhân lúc Lưu Thiên không để ý, Thịnh Miên đã chạy trốn khỏi ô tô, nhưng với thể lực yếu đuối của mình, Thịnh Miên rất nhanh đã bị Lưu Thiên đuổi kịp. Bị dồn đến đường cùng, Lưu Thiên bất chấp việc phải đi tò cũng phải rớt Thịnh Miên ngay tại đây. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, Tịch Hạc Niên đã kịp tới ngăn cản Lưu Thiên ra tay. Nhưng Thịnh Miên vì không thể chống đỡ nổi nên cứ thế mà rơi xuống sông. Khi Thịnh Miên tỉnh lại đã thấy mình ở trong bệnh viện, lúc này cô mới biết, Tịch Hạc Niên đã bất chấp di chứng sợ nước của mình mà lao xuống cứu cô, tới giờ vẫn chưa tỉnh lại. Biết anh vì mình mà hy sinh nhiều như vậy, cô liền lo lắng chạy tới thăm anh. Nhưng việc đầu tiên Tịch Hạc Niên làm sau khi tỉnh dậy lại là gấp gáp trao cho Thịnh Miên nụ hôn điên cuồng chiếm hữu. Lần đầu tiên anh dùng giọng điệu như thỉnh cầu mà đầy chân thành, nói cô không được rời xa mình, rồi lại một lần nữa cuồng nhiệt mà hôn cô say đắm. Nhưng sau khi định thần lại, anh lại thản nhiên nói chuyện xảy ra vừa rồi chỉ là do anh nhận nhầm người. Nhớ lại vừa rồi trong lúc mê man, Tịch Hạc Niên đã luôn miệng lặp đi lặp lại cái tên Thịnh Miên. Ngay chính bản thân cô cũng dường như quên mất thân phận thật của mình chỉ là Hứa Tân Du, điều này khiến cô không khỏi thất vọng khôn nguôi. Lúc này thư ký hốt hoảng tới báo tin, Thẩm Thần Khải đã đến tiến cử Thịnh Miên với lão chủ tịch, để cô phụ trách kế hoạch tổ chức hội nghị mới vào 3 ngày tới. Thịnh Miên và Tịch Hạc Niên không tin lão ta lại tốt bụng như vậy. Hai người không biết rốt cuộc lão có mưu đồ gì, lại không thể từ chối dự án này khiến lão có cơ hội loại Thịnh Miên ra khỏi vị trí cốt lõi của công ty. Tuy rất mạo hiểm nhưng trước mắt cũng chỉ có thể để Thịnh Miên tiếp nhận dự án này và chuẩn bị sẵn sàng đối phó với Thẩm Thần Khải. Lão ta là người mưu mô có thể bất chấp thủ đoạn để đạt được mục đích, dù bên trong trăm ngàn lần đều muốn rớt Thịnh Miên, nhưng ngoài mặt vẫn có thể niềm nở nói chuyện với cô như thể chưa từng có chuyện gì xảy ra. Nhìn vào thái độ đắc ý của lão, Tịch Hạc Niên càng chắc chắn lão đã giăng sẵn cái bẫy đợi hai người bước vào. Nhưng bất kể là sống hay chết, anh cũng sẵn sàng đấu với lão ta tới cùng. Tại buổi ra mắt sản phẩm mới của tập đoàn Minh Hà, Thịnh Miên vô cùng lo lắng khi không biết lão già Thẩm Thần Khải sẽ giở trò bỉ ổi gì, nhưng trước những lời trấn an của Tịch Hạc Niên, cô cũng đã bớt đi được phần nào lo lắng. Cũng không biết từ khi nào, mỗi khi có anh ở bên cạnh, cô luôn có một cảm giác an toàn tuyệt đối. Nhưng ở một góc mà Thịnh Miên không để ý, thì người bạn thân Lạc Ngôn của cô cũng đã có được thư mời tham dự mà Thẩm Thần Khải đã cố tình sắp xếp. Đến khi Thịnh Miên vừa bước lên khán đài giới thiệu sản phẩm mới, thì Lạc Ngôn đã lập tức nhận ra cô, biết cô vẫn bình an mà lại không chịu liên lạc, để mình lo lắng đi tìm suốt thời gian qua. Lạc Ngôn đã nổi giận mà chạy tới chất vấn trách mắng cô bạn thân vô lương tâm này. Điều này đã làm những người ở đó vô cùng hoang mang trước cái tên Hứa Tân Du. Đạt được ý đồ, lão già Thẩm Thần Khải hăng hái xông lên giả vờ bảo vệ Thịnh Miên là cháu gái của lão chủ tịch, nhưng thực chất là dụ Lạc Ngôn đưa ra bức ảnh chụp chung với cô bạn Hứa Tân Du của mình. Nhìn thấy bí mật của mình sắp bị cô bạn thân lâu năm tiết lộ, Hứa Tân Du lo lắng tới nỗi không thể đứng vững nổi nữa. Nhưng khi đối mặt với sự hoài nghi của các cổ đông, Hứa Tân Du đã cố gắng lấy lại dáng vẻ của Thịnh Miên, đưa ra lời khẳng định chắc nịch rằng đây chỉ là hiểu lầm. Nhưng dù vậy, mọi người cũng khó lòng tin vào lời nói của cô. Các cổ đông ai ai cũng biết cô có khuôn mặt giống hệt mẹ cô. Nhưng Thịnh Miên và Hứa Tân Du cũng giống nhau y đúc, đến Thẩm Tịnh Văn cũng không phân biệt nổi. Điều này càng khiến các cổ đông hoài nghi về thân phận của Thịnh Miên. Chứng kiến cô bạn thân ngày nào của mình chối bay chối biến không chịu thừa nhận, Lạc Ngôn cho rằng Hứa Tân Du vì tiền mà ngay cả bà ngoại của mình cũng không cần, cảm thấy vô cùng thất vọng về cô. Thấy Thịnh Miên sắp không chống đỡ nổi nữa, Tịch Hạc Niên đành phải tự mình làm người xấu, đổ cho Lạc Ngôn chỉ muốn vu khống huể hoại người khác mà thôi. Để không cho cá lọt lưới, Thẩm Thần Khải lại một lần nữa đổ tội cho Hứa Tân Du đã rớt Thịnh Miên thật để chiếm đoạt thân phận. Nhưng lão ta không thể lường trước được rằng Tịch Hạc Niên đã cho người sắp xếp giấy chứng tử giả cho Hứa Tân Du, lợi dụng chuyện này để công bố một nửa sự thật. Nói về việc thật sự đã có người muốn trừ khử Thịnh Miên, nhưng vì Hứa Tân Du quá giống cô, nên đã bị kẻ đó nhận nhầm mà vô tình trở thành kẻ chớt thay Thịnh Miên. Nghe Tịch Hạc Niên nói vậy, Thẩm Thần Khải liền chột dạ không đánh tự khai, dù Tịch Hạc Niên không nhắc gì tới lão ta, nhưng lão lại giãy đành đạch lên đòi anh đưa ra bằng chứng do lão đứng sau. Đến khi nhận ra mình lỡ miệng nói hớ, lão mới phát hiện các cổ đông đã xôn xao nghi ngờ lão vì muốn tranh giành tài sản mà cho người trừ khử cháu gái. Phải tới khi Thẩm Tịnh Văn khôn khéo đứng ra hòa hoãn thì những lời bàn luận xôn xao mới lắng xuống. Lúc bấy giờ, Hứa Tân Du mới hiểu ra, trong lúc cô đứng ngồi thấp thỏm không yên, thì mọi chuyện đã được Tịch Hạc Niên dự tính chu toàn tất cả.
thế mà anh lại không hề nói cho cô biết một tiếng. Lúc này, đối mặt với cô bạn thân của mình, Hứa Tân Du lại không thể nào nhận lại, chỉ có thể dưới thân phận Thịnh Miên bất lực nhìn cô ấy đau lòng rời đi. Trải qua lần thất bại thảm hại này, Thẩm Thần Khải như con thú bị dồn đến đường cùng. Đã không thể trừ khử được Thịnh Miên, lại không thể tìm ra điểm yếu của cô, lão ta liền nghĩ ra mưu hành kế bẩn để hủy hoại cô. Nhân lúc Tịch Hạc Niên có việc bận phải để Thịnh Miên ở lại một mình, người của lão ta đã lén bỏ thuốc vào đồ uống rồi mang đến cho cô. Thịnh Miên cũng không hề đề phòng mà cứ thế nhận lấy. Sau khi thành công khiến Thịnh Miên dính thuốc, lão ta đã cử một đám đàn ông đến lấy đi sự trong trắng của cô. Cũng may Tịch Hạc Miên lại một lần nữa kịp thời tới nơi cứu Thịnh Miên, vốn định đưa cô tới bệnh viện. Nhưng lúc này, thuốc trong người Thịnh Miên đã phát tác, khiến cô không thể tự chủ được mà luôn miệng cầu xin anh cho cô. Trước những hành động quyến rũ của cô, Tịch Hạc Niên cũng dần đánh mất sợi dây lý trí cuối cùng. Cứ tưởng từ đây hai người sẽ có một tiến triển mới, vậy mà sau một đêm triền miên, Tịch Hạc Niên lại chỉ lạnh lùng nói với Thịnh Miên rằng, sau khi mọi chuyện kết thúc tôi sẽ bồi thường cho cô. Cái nết lòng nghĩ một đằng miệng nói một nẻo của Tịch Hạc Niên khiến cậu trợ lý cũng phải cảm thán bất lực, rõ ràng rất quan tâm người ta nhưng miệng lúc nào cũng cứng như đá. Vừa mới giây trước còn lạnh nhạt với người ta, xong giây sau đã chạy tới cảnh cáo lão già Thẩm Thần Khải nếu còn dám một lần nữa động tới Thịnh Miên thì anh sẽ tiễn lão xuống địa ngục. Lão còn đang đắc ý kế hoạch hủy hoại Thịnh Miên đã thành công. Ai mà ngờ bọn thuộc hạ của lão chẳng những không chụp được tấm ảnh nhạy kèm nào của cô, mà lão còn bị Tịch Hạc Niên tẩn cho một trận nhục nhã như vậy. Lúc này bên phía Thẩm Tịnh Văn lại chuẩn bị ra tay với Thịnh Miên. Thông qua việc tiếp cận với cô bạn thân của Thịnh Miên, bà ta biết được Hứa Tân Du bị dị ứng rất nặng với phấn hoa lan, thậm chí có thể chết nếu hít phải nhiều. Mà Thịnh Miên thật lại không có triệu chứng đó. Vì vậy bà ta đã hẹn Thịnh Miên tới rồi nhờ cô giúp bà ta xuống nhà kính lấy phân bón hoa hồng. Lời nhờ cậy của bà ta không có gì vô lý, Thịnh Miên chỉ có thể miễn cưỡng nhận lời mà đi lấy giúp bà ta. Cứ tưởng kế hoạch lần này sẽ giúp bà ta thành công loại bỏ được cô, nhưng khi bà ta xuống tới nơi lại thấy Thịnh Miên đã biến mất không chút tăm hơi. Cũng may sau nhiều lần lĩnh hội bộ mặt giả tạo của bà ta, Thịnh Miên đã học được cách đề phòng. Dù không biết bà ta muốn giở trò gì nhưng trước khi bước vào nhà kính, cô đã nhắn tin bảo Tịch Hạc Niên tới, nhờ vậy mà cô mới thoát được kiếp nạn này. Nhìn thấy Thịnh Miên nằm trên giường bệnh, Tịch Hạc Niên thật sự không muốn cô vì mình mà phải đối diện với tử thần thêm lần nào nữa. Sau khi Thịnh Miên tỉnh lại, cô mới biết Thẩm Tịnh Văn là từ chỗ cô bạn thân Lạc Ngôn mà biết được cô bị dị ứng với hoa lan. Nhưng cô tin chắc rằng Lạc Ngôn chỉ là bị Thẩm Tịnh Văn lợi dụng chứ không cố ý muốn hại cô. Dù biết cô vì muốn giúp anh nên mới liều mình mà đi thăm dò Thẩm Tịnh Văn, nhưng trải qua lần nguy hiểm này, Tịch Hạc Niên không cho phép cô tự ý hành động nữa. Nhìn anh vì lo lắng cho mình mà tức giận, Thịnh Miên cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Nhưng khi nghe thấy anh là vì lo lắng cho trái tim đang ở trong người mình, cô mới bàng hoàng nhận ra mình lại một lần nữa chỉ là tự mình đa tình, anh chỉ lo lắng cho trái tim của vị hôn thê của anh mà thôi. Dù biết những lời vừa rồi đã khiến Thịnh Miên tổn thương, nhưng Tịch Hạc Niên càng quan tâm càng phải tỏ ra vô tình. Anh cho rằng chỉ khi làm như vậy mới có thể bảo vệ cô trước những kẻ không từ thủ đoạn hại người kia. Thẩm Tịnh Văn vốn định ngồi ngư ông đắc lợi nhìn Thẩm Thần Khải với Thịnh Miên trừ khử lẫn nhau, nhưng sau nhiều lần thất bại thảm hại của Thẩm Thần Khải, bà ta thấy con cờ thế mạng này không được cái tích sự gì, nên đã âm thầm gửi cho lão chủ tịch chứng cứ tham ô của Thẩm Thần Khải, khiến lão chủ tịch tức giận mà bãi bỏ mọi chức vụ của Thẩm Thần Khải ở công ty. Lão già đó tưởng là do Tịch Hạc Niên và Thịnh Miên đứng sau, cứ dãy đành đạch trước mặt hai người, lại không biết rằng mọi chuyện đều do bà chị tôn quý của lão một tay sắp đặt nên. Nhìn thấy Thẩm Tịnh Văn ngay cả đứa em trai thân cận mà cũng đối xử tàn nhẫn tuyệt tình như vậy, hai người biết tiếp theo bà ta chắc chắn sẽ tìm đến đối phó với mình. Tịch Hạc Niên lo lắng bà ta sẽ tìm cách làm hại Thịnh Miên, nên đã liên tục nhắc nhở cô làm gì cũng phải báo với anh một tiếng. Lúc này Tịch Hạc Niên cũng đã tóm được một manh mối, người tài xế gây tai nạn khiến cha mẹ của Thịnh Miên ra đi vào 17 năm trước hiện tại đã ra tòa. Chỉ cần tìm được ông ta thì mọi chuyện sẽ lập tức sáng tỏ. Khi Tịch Hạc Niên trở về, trời đã đổ giông bão, Thịnh Miên thấy anh sắc mặt không tốt, trên tay lại còn bị thương, trong lòng cảm thấy vô cùng xót xa. Nhìn thấy Thịnh Miên không ngừng lải nhải bên tai vì lo lắng cho mình, Tịch Hạc Niên không kiềm được lòng mà cúi xuống hôn cô. Trước hành động thân mật vừa rồi của Tịch Hạc Niên, Thịnh Miên lại ngày càng lún sâu vào tình yêu dành cho anh. Dẫu biết anh là đi thăm mộ của Thịnh Miên thật trở về nên tâm trạng mới u sầu như vậy, nhưng vì là điều Tịch Hạc Niên muốn, cô nhất định sẽ giúp anh, từ tay đám người Thẩm Thần Khải, giành lại những gì vốn thuộc về vị hôn thê của anh. Nhưng mọi chuyện lại chẳng thể suôn sẻ được như ý, ca phẫu thuật của lão chủ tịch đã thất bại, rất có thể ông ấy sẽ không bao giờ tỉnh lại được nữa. Thẩm Tịnh Văn và Thẩm Thần Khải lập lấy đó làm cái cớ để phủ nhận giao kèo của Thịnh Miên và lão chủ tịch, đòi bổ nhiệm Thẩm Tịnh Văn lên làm người kế nhiệm. Gấp gáp đoạt quyền như vậy,
Tịch Hạc Niên chắc chắn bà ta đã động tay vào ca phẫu thuật này nhưng lại không có chứng cứ. Cứ tưởng mọi chuyện thành công cốc, nhưng thư ký của lão chủ tịch lúc này lại tới đưa ra thông báo. Trước đó, lão chủ tịch đã để lại di ngôn, nếu ca phẫu thuật lần này thất bại, tập đoàn Minh Hà sẽ do Thịnh Miên toàn quyền quản lý. Thẩm Thần Khải và hai mẹ con Thẩm Tịnh Văn đều không chịu khuất phục, nhưng di ngôn không thể thay đổi, họ đành phải cắn răng mà chịu đựng. Thẩm Tịnh Văn không tin nổi mình lại bị người cha già của mình chơi cho một vố như vậy, bà ta hạ quyết tâm phải có được mẫu DNA chứng minh Thịnh Miên hiện tại là giả mạo. Trở lại với Thịnh Miên, khi cô còn đang vui mừng chuẩn bị cho buổi nhậm chức tân chủ tịch vào 5 ngày tới, thì Tịch Hạc Niên lại thông báo nhiệm vụ của cô đã hoàn thành rồi, 2 ngày nữa anh sẽ lấy danh nghĩa đưa cô ra nước ngoài tiếp tục việc du học còn đang dang dở, từ đó đưa cô và bà cô rời khỏi đây. Nhìn bản chuyển nhượng cổ phần, Thịnh Miên không thể hiểu nổi Tịch Hạc Niên. Cô cứ tưởng sau khi cùng nhau trải qua nhiều chuyện như vậy, mối quan hệ giữa hai người đã không còn là lợi dụng lẫn nhau nữa. Nhưng khi nghe chính miệng Tịch Hạc Niên thừa nhận rằng từ đầu tới cuối anh chỉ coi cô như thế thân của Thịnh Miên thật, Thịnh Miên mới thật sự chấp nhận rằng từ đầu tới cuối đều là do cô tự ngộ nhận, liền dứt khoát ký vào giấy chuyển nhượng cổ phần sang tên anh. Nhìn bóng dáng Thịnh Miên rời đi, Tịch Hạc Niên dù không nỡ buông tay cô, nhưng anh thà để cô có một cuộc sống bình yên tự do, cũng không muốn cô tiếp tục bị kéo vào nguy hiểm thêm một lần nào nữa. Nhưng anh không biết rằng, dù anh có tính toán kỹ đến đâu, cũng chẳng thể ngăn cản được mụ già thâm hiểm Thẩm Tịnh Văn ra tay với Thịnh Miên. Cũng may bà ta chỉ muốn lấy méo của cô để làm xét nghiệm DNA rồi bỏ cô lại căn nhà hoang. Khi Tịch Hạc Niên tìm thấy cô thì đã thấy cô đang ngồi bần thần dưới đất. Nhìn thấy bộ dạng anh tức giận vì lo lắng cho mình, Thịnh Miên đã thỉnh cầu anh nếu đã không thích cô thì đừng bày ra cái dáng vẻ như thể rất yêu cô như vậy. Trong đêm cuối cùng trước khi đưa Thịnh Miên ra nước ngoài, Tịch Hạc Niên đã không kìm được lòng mà ở bên cạnh cô đến khi cô yên giấc ngủ ngon. Khi Thịnh Miên tỉnh dậy vào sáng hôm sau, đã không còn thấy Tịch Hạc Niên ở bên nữa, lại chỉ nhờ trợ lý đến tiễn cô ra sân bay. Nhưng đúng lúc này, Thịnh Miên lại nhìn thấy tin tức đưa tin một vụ tai nạn khiến hai người mất mẹ. Mà chiếc xe gặp tai nạn lại là của Tịch Hạc Niên, cô không tin anh cứ thế bị hại, liền bỏ trốn khỏi xe ra sân bay. Nghĩ tới mụ già thâm hiểm Thẩm Tịnh Văn, Thịnh Miên thấy mình không thể để Tịch Hạc Niên một mình đối phó với bà ta, cô đã nhanh chóng trở về để tham gia buổi kế nhiệm của tân chủ tịch. Chứng kiến toàn bộ quá trình Thịnh Miên giúp doanh thu của công ty tăng lên 34 tỷ, các cổ đông đồng loạt tán thành bổ nhiệm cô làm tân chủ tịch. Nhưng Thẩm Tịnh Văn đã đưa ra bản kết quả xét nghiệm DNA chứng minh cô là Thịnh Miên giả mạo. Dù Thịnh Miên phủ nhận bản kết quả là giả, nhưng Thẩm Tịnh Văn và Thẩm Thần Khải đã liên thủ với nhau muốn ép cô làm xét nghiệm lại ngay tại chỗ. Nhìn thấy sự chần chừ của Thịnh Miên, các cổ đông lại một lần nữa bị xoay như trong chóng, không ai lại muốn tập đoàn Minh Hà rơi vào tay người ngoài cả. Khi Thịnh Miên đang nghìn cân treo sợi tóc, Tịch Hạc Niên lại xông vào khẳng định Thịnh Miên hiện tại đúng là giả mạo. Nhìn thấy anh vẫn bình an vô sự, Thẩm Tịnh Văn không thể tin nổi vào mắt mình, rõ ràng bà ta đã cho người ra tay với anh vào sáng nay. Nhưng khi biết Tịch Hạc Niên chính là con trai cả tưởng đã chết hơn 20 năm trước của chị gái mình, cũng chính là anh trai của Thẩm Thịnh Miên, bà ta càng không thể giữ nổi bình tĩnh được nữa. Hóa ra năm anh 10 tuổi đã bị bắt cóc, bố mẹ anh trên đường đi cứu anh đã gặp tai nạn mà mất ngay tại chỗ, còn anh thì bị ném xuống sông cũng suýt hẹo, may mắn được hai vợ chồng cứu và nhận nuôi rồi đưa anh cùng ra nước ngoài sinh sống. Anh biết tất cả đều là do Thẩm Tịnh Văn dàn xếp, nên suốt bao năm qua anh vẫn luôn ấp ủ chờ đợi cơ hội trả thù. Cũng chính vì chuyện này mà khi Thịnh Miên chỉ mới 5 tuổi lão chủ tịch đã phải gửi cô ra nước ngoài. Thật không ngờ ngay ngày đầu tiên cô ấy về nước đã bị xét hại, ngay sáng nay anh cũng suýt nữa đã bị bà ta hại chết. Trước bản ghi âm lời khai của tài xế gây ra vụ tai nạn năm xưa, Thẩm Tịnh Văn đã không còn gì để chối cãi. Bà ta nở nụ cười điên dại, thừa nhận tất cả là do bà ta làm. Bà ta luôn trách lão chủ tịch chỉ biết thiên vị mẹ anh, không cho bà ta vào công ty làm việc, bà ta không cam lòng khi nhìn mẹ anh có được tất cả. Nhưng bà ta không hiểu, từ nhỏ bà ta đã có sức khỏe kém, lão chủ tịch và mẹ anh vì muốn bà ta được sống thoải mái không gánh nặng, được làm những gì mình muốn, nên đã đồng thuận để mẹ anh ôm hết mọi áp lực điều hành công ty về mình. Đến lúc này, Thẩm Tịnh Văn mới nhận ra bản thân đã sai đến không thể cứu vãn. Sau khi mọi chuyện được làm sáng tỏ, Hứa Tân Du cũng được trở lại với thân phận thật của mình. Bây giờ cô mới biết, từ đầu tới cuối cô vẫn luôn bị Tịch Hạc Niên lừa gạt. Cô cứ tưởng mình luôn là người thế thân cho vị hôn thê của anh, nhiều lần hy vọng vào tình yêu rồi lại bị anh dập tắt, nhưng cuối cùng lại phát hiện ra cô gái đó là em gái của anh. Còn cô chẳng khác nào một con cờ không hơn không kém, để anh mặc sức lợi dụng. Nghĩ vậy, Hứa Tân Du liền tức giận mà bỏ đi. Nhưng Tịch Hạc Niên đã chạy theo níu kéo. Đúng thật là ban đầu anh muốn lợi dụng cô vì gương mặt giống hệt Thịnh Miên.
Nhưng chứng kiến cô nhiều lần vì anh mà đi vào chỗ nguy hiểm, anh đã thật sự yêu cô, cũng chưa từng coi cô là người thay thế. Trước đó vì chưa giải quyết xong những mối nguy hiểm kia, anh không biết chuyện gì có thể xảy đến với cô, nên chỉ có thể đẩy cô rời xa mình. Trước những lời bày tỏ chân thành của Tịch Hạc Niên, Hứa Tân Du đã đồng ý tha thứ cho anh. Và như vậy, sau khi cùng nhau trải qua nhiều lần sinh tử có nhau, anh chàng tổng tài lạnh lùng thâm trầm và cô sinh viên nghèo ngày nào đã có một cái kết viên mãn. Bộ phim Thế Thân Thiên Kim đến đây là hết. Mọi người nếu yêu thích video này, hãy cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ Em Là I Love You ngày càng phát triển nhé. Chúc các bạn một ngày tốt lành, mọi việc như ý, rất mong được gặp lại các bạn ở những bộ phim giải trí tiếp theo.